đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Trailer phim Vương Bài của Tiêu Chiến, Hoàn Cảnh Du bị netizen Việt soi ra những chi tiết có liên quan đến cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc của Việt Nam. Vừa qua, bộ phim Vương Bài có sự góp mặt của Hoàn Cảnh Du, Tiêu Chiến, Chung Sở Hy đã ra mắt trailer thu hút sự quan tâm của khán giả. Tuy nhiên, nhiều netizen Việt đã nhanh chóng nhận ra tác phẩm có nội dung xuyên tạc lịch sử liên quan đến cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc của Việt Nam. Bộ phim Quân đội Vương Bài có nội dung kể về quá trình trưởng thành của đội quân tinh nhuệ Trung Quốc trong 40 năm, khởi đầu là việc rà phá bom mìn tại Quảng Tây vào những năm 1983. Theo mô tả của phim, đây là giai đoạn quân đội Việt Nam lớn mạnh, đã nhiều lần có ý đồ xâm chiếm biên giới Trung Quốc, buộc đất nước tỷ dân phải điều động đội quân ác chủ bài của quốc gia đến vùng giao tranh để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ. Nhiều chi tiết trong các trailer như vũ khí, quân phục, bối cảnh đều trùng khớp với giai đoạn xảy ra cuộc chiến tranh xâm lược biên giới Việt Nam của quân đội Trung Quốc. Cụ thể, theo giới thiệu, bộ phim lấy mốc lịch sử năm 1983, nhân vật chính tham gia cuộc chiến ở Quảng Tây, một tỉnh giáp với Cao Bằng, Hà Giang, Lạng Sơn, Quảng Ninh của Việt Nam. Điều đó lập tức khiến khán giả liên tưởng tới cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc Việt Nam của người Việt, bắt đầu từ năm 1979. Không chỉ vậy, trang phục của các nhân vật trong phim này cũng giống với giai đoạn Trung Quốc phát động chiến tranh xâm lược biên giới Việt Nam. Trailer cũng có cảnh pháo binh chiến đấu, lực lượng được Trung Quốc sử dụng nhiều nhất trong cuộc chiến với Việt Nam giai đoạn 1979. Tuy nhiên, bộ phim lại mang nội dung xuyên tạc rằng quân đội Trung Quốc chỉ phòng thủ chính đáng, bảo vệ chủ quyền khi Việt Nam phát động chiến tranh, trong khi thực tế chính họ là người phát động xâm chiếm biên giới Việt Nam trong giai đoạn đó. Phát hiện điều đó, netizen Việt Nam tỏ ra vô cùng tức giận. Nhiều khán giả tuyên bố tẩy chay bộ phim và các diễn viên chính tham gia tác phẩm. Thậm chí trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc, một tài khoản VDuc66 lan truyền những thông tin lịch sử sai sự thật được lồng vào bộ phim Quân đội Vương Bài. Phim lấy bối cảnh là những năm 1980, khi lực lượng quân sự của Việt Nam mạnh lên không ngừng, họ cũng bắt đầu có ý nghĩ xấu đối với lãnh thổ của Trung Quốc và phát động một loạt cuộc quấy rối và xâm phạm biên giới của Trung Quốc. Trong cuộc chiến này, hơn 2.000 liệt sĩ ngã xuống, nằm rải rác trên các cao điểm núi đá biên giới Việt Trung khiến nhiều người xót xa. Nhưng trên trang Weibo, tài khoản này lại lan truyền những thông tin lịch sử sai sự thật về phim Vương Bài. Một số netizen còn gay gắt bình luận ủng hộ phim, xem phim là phản bội đất nước, đạp lên sự hy sinh của ông cha ta vì bảo vệ bình an tổ quốc xưa kia. Dưới đây là một số bình luận của netizen, ai cũng sẽ có sở thích và thần tượng riêng của mình. Cái đó không sai, nhưng quay lưng với tổ quốc thì xin lỗi, bạn đã quay vào ô mất lượt. Fan Tiêu Chiến, nhưng tôi cũng tuyên bố tẩy chay phim này nhé. Tẩy chay phim tẩy não khán giả, tẩy chay Vương Bài. Không phải lần đầu tiên, khán giả xem phim hay mê thần tượng cũng phải tỉnh táo nhé. Đừng làm mị châu thời 4.0 nhé các bạn fan ơi. Rất mến Tiêu Chiến, nhưng bộ phim có chủ đề xúc phạm lịch sử nước nhà thế này thì phải kiên quyết tẩy chay. Vừa thất vọng vừa tức giận. Không thể chấp nhận một bộ phim xuyên tạc, bôi nhọ cha ông ta được chiếu ở Việt Nam. Thực chất, đây không phải lần đầu tiên phim Trung Quốc cố tình đưa các nội dung sai sự thật lên màn ảnh. Trước đó, một số bộ phim như Nhất Sinh Nhất Thế, Em Là Niềm Kiêu Hãnh của Anh cũng bị phát hiện có chứa bản đồ có đường lưỡi bò, khiến khán giả Việt Nam nổi giận kêu gọi tẩy chay. Hãy là một người xem phim thông thái và tôn trọng lịch sử, lãnh thổ quốc gia nhé.